Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh của mình. Trồng và chăm sóc những cây hoa lan tại nhà. Chúng ta nên tưới nước như thế nào để giúp cho cây sinh trưởng và phát triển mạnh hơn? Với những chiếc lá xanh tươi tốt, bộ rễ phát triển mạnh, hoa khi nở sẽ tươi đẹp đậm màu và giúp các bạn sẽ có được nhiều bông hoa nở dồi dào hơn trong khu vườn nhà mình với một cách làm đơn giản. Mời các bạn cùng xem. Như các bạn đã biết, lan hồ điệp là dòng đơn thân xuất phát từ vùng nhiệt đới. Do đó lượng nước giữ ẩm trên lá, thân và rễ chiếm một tỷ lệ rất lớn. Khi chúng ta cung cấp một lượng nước đúng và đầy đủ sẽ thúc đẩy cho những chiếc rễ phát triển mạnh. Và điều đó sẽ giúp cho cây sinh trưởng và phát triển mạnh mẽ hơn. Mình đã nhận được nhiều câu hỏi gửi về chương trình. Khi nào chúng ta nên tưới nước cho những cây hoa lan? Hoặc là một ngày tưới bao nhiêu lần? Mấy ngày tưới một lần? Mình sẽ không có câu trả lời cụ thể cho việc này, vì nó còn phụ thuộc rất nhiều vào chất trồng, những loại chậu mà các bạn sử dụng, và còn phụ thuộc vào môi trường, nhiệt độ, độ ẩm, khí hậu nơi các bạn sinh sống. Nhưng hôm nay mình chia sẻ một cách rõ hơn để các bạn biết khi nào cây lan cần nước và chúng ta sẽ tưới kịp lúc để giúp cây phát triển nhanh hơn. Chúng ta có thể trồng bằng nhiều loại chậu và nhiều loại chất trồng khác nhau. Các bạn sẽ quan sát vào sự phát triển của bộ rễ. Nếu như bộ rễ có màu xanh, điều đó chứng tỏ cây đã đủ nước, và những chậu như thế này chúng ta sẽ không tưới nước nữa. Khi các bạn thấy trong chậu đã xuất hiện rễ màu trắng hoặc màu xám trắng, điều này chứng tỏ cây đã thiếu nước và chúng ta cần phải có một lượng nước bổ sung để giúp cho cây phát triển. Khi rễ đã thiếu nước sẽ bị nhăn lại, khô lại, không cung cấp được độ ẩm cần thiết cho cây, dẫn đến sự sinh trưởng và phát triển của những cây hoa lan này sẽ bị kém đi. Mình chia sẻ bằng hai cách tưới khác nhau để các bạn có thể tưới xen kẽ cho những cây hoa lan của mình. Khi chúng ta không cung cấp được một độ ẩm đầy đủ, những rễ ở trên đây sẽ chuyển sang màu trắng và bị teo tóp lại. Các bạn sẽ dùng nước, chúng ta vừa tưới vừa xoay chậu. Sẽ tưới từ từ, sẽ giúp cho cây hấp thụ được lượng nước tốt hơn. Nếu như các bạn tưới nhanh thì nước sẽ chảy ra và không kịp ngấm vào chất trồng và rễ. Các bạn tưới thì rễ của cây sẽ dần chuyển sang màu xanh vì cây đã được cung cấp đủ lượng nước. Hoặc là các bạn có thể tưới phun sương đều lên phần chất trồng và rễ của cây. Khi chúng ta dùng những giọt nước nhuyễn và nhỏ sẽ giúp cho chất trồng và rễ của cây điều hòa được độ ẩm tốt hơn. Khi các bạn dùng giọt nước quá to sẽ làm cho chất trồng và rễ của cây không hấp thụ kịp lượng nước, và điều đó dẫn đến bộ rễ và chất trồng rất dễ bị khô. Và chúng ta tưới sẽ giúp cho rễ sẽ chuyển sang màu xanh. Khi cây được cung cấp đầy đủ độ ẩm cần thiết sẽ hạn chế được nấm bệnh, làm tăng quá trình trao đổi chất và giúp cho cây hấp thụ được lượng nước và phân bón tốt hơn. Cách thứ hai là các bạn sẽ đặt chậu lan vào đây. Chúng ta sẽ cho nước vào. Đối với những chậu lan như thế này, các bạn cũng làm tương tự. Mình cũng sẽ cho nước vào đây. Với cách làm này, các bạn sẽ đặt chậu cây trong nước trong khoảng thời gian 15 đến 20 phút để giúp cho nước ngấm vào phần chất trồng và rễ của cây. Nước sẽ được hút lên từ dưới đáy chậu, chuyển dần lên và giúp cho chất trồng và rễ của cây sẽ được chuyển sang màu xanh. Với cách tưới này, các bạn thực hiện từ 7 đến 10 ngày một lần trong những ngày hè. Còn những ngày mùa đông hoặc mưa nhiều, chúng ta sẽ duy trì 1 tháng một lần để giúp cho bộ rễ khỏe mạnh hơn.
Thường những cây lan có nguồn gốc từ vùng nhiệt đới nên nhu cầu độ ẩm đòi hỏi rất cao. Khi chúng ta cung cấp được một độ ẩm cần thiết sẽ giúp cho những chiếc rễ phát triển mạnh hơn. Các bạn sẽ hạn chế đặt cây ở những nơi có quạt máy hoặc là máy lạnh hoặc là lò sưởi, vì những nơi đó độ ẩm rất thấp và dưới mức độ ẩm cần thiết của cây sẽ làm cho cây của chúng ta khó phát triển. Chúng ta cũng nên chú ý đến vị trí đặt chậu cây. Khi các bạn đặt chậu cây ở những nơi mát, thoáng gió, có ánh sáng nhẹ, giúp cho cây quang hợp tốt, tạo được diệp lục trên lá luôn có được màu xanh. Chúng ta đặt ở những nơi ánh sáng quá nhiều, nắng chiếu trực tiếp lên lá làm cho những chiếc lá dễ bị vàng. Khi các bạn tưới nước đầy đủ và đặt đúng vị trí sẽ giúp cho những chiếc rễ phát triển mạnh hơn. Đối với những cây lan, khi chúng ta trồng và chăm sóc tại nhà, độ ẩm đóng một vai trò rất quan trọng. Các bạn cung cấp đúng và đủ sẽ làm cho những chiếc rễ mọc ra phát triển mạnh hơn. Sau 20 phút trôi qua, chất trồng và rễ của cây đã hấp thụ được lượng nước cần thiết. Các bạn sẽ lấy chậu cây ra. Lúc này rễ của cây đã chuyển sang màu xanh, đã hút được lượng nước cần thiết. Khi chúng ta đặt chậu cây trong nước, nước sẽ đẩy những chất tồn dư từ những loại phân bón mà cây không hấp thụ được tích tụ theo thời gian trong rễ và phần chất trồng, sẽ hình thành những cặn muối trắng trên mặt chậu. Do đó các bạn sẽ tưới thêm một lần nữa để giúp rửa trôi. Với cách làm này, chúng ta sẽ ngăn ngừa và hạn chế được nấm bệnh rất tốt, vì bộ rễ và chất trồng đã được làm sạch. Vì độ ẩm trong môi trường thường dưới mức độ ẩm cần thiết cho sự phát triển của cây, nên vào mùa hè và mùa đông các bạn tưới phun sương trên lá để giúp cho cây sinh trưởng và phát triển mạnh hơn. Chúng ta nên thực hiện tưới vào buổi sáng hoặc là buổi chiều. Các bạn hạn chế tưới vào buổi trưa, lúc thời tiết đang nắng nóng, hoặc là buổi tối sẽ tạo điều kiện cho nấm bệnh gây hại trên lá phát triển và cây của chúng ta sẽ kém phát triển đi. Trong những ngày hè nóng nực, độ ẩm cần phải được duy trì. Các bạn có thể dùng rêu chúng ta cho vào lớp mặt để giúp cho cây luôn giữ ẩm tốt hơn, và điều đó sẽ giúp cho những chiếc rễ mau phát triển. Các bạn cũng có thể áp dụng cách tưới này để giúp cho các loại lan khác sinh trưởng và phát triển mạnh hơn. Vậy là mình đã chia sẻ cho các bạn cách tưới để giúp cho những cây lan của chúng ta trồng và chăm sóc tại nhà có được bộ rễ khỏe mạnh, những chiếc lá phát triển xanh tươi tốt, thân cây mập mạp, hoa nở sẽ đậm, màu sắc tươi và rực rỡ hơn, hoa nở sẽ dồi dào hơn. Mình xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình, các bạn nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ giúp mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công trong việc trồng và chăm sóc những cây hoa lan tại nhà.